Xin chào các bạn. Chủ đề của video hôm nay là chủ nghĩa thực dân Trung Hoa có hao mòn sức sống làng xã như thế nào. Chỉ nhìn vào tiêu đề chắc chắn sẽ mang lại có nhiều người Trung Quốc chảy mắng tôi. Nhưng vì muốn giúp các bạn học chữ Hán cho nên tôi tiếp tục đọc phụ đề tiếng Trung, không ngại bị người Trung Quốc chảy mắng kẻ đi. Dù sao tôi có thể xóa bỏ hết các bình luận của họ. Các bạn thân mến, trong video lần trước tôi đã giải thích tại sao Quảng Đông không thể độc lập như Việt Nam. Nói đơn giản là vì các thủ lĩnh của làng xã bản xứ đều lựa chọn hợp tác với chính quyền Trung Nguyên để công cháu đi triều đình Trung Nguyên làm quan, và cuối cùng bị Hán hóa. Và câu chuyện của Tiền Phu Nhân chính là một ví dụ điển hình. Tiền Phu Nhân là một nữ thủ lĩnh của dân tộc Lý ở Quảng Đông và kết hôn với một thái thú người Hán có tên là Phùng Bảo, và hai thế lực gia tộc kết hợp với nhau tạo nên một chính quyền tương đối độc lập ở Quảng Đông. Người cháu của Tiền Phu Nhân có tên là Phùng Án. Khi Phùng Án kế thừa thế lực gia tộc ở Quảng Đông, nhà Tần vừa sáng lập thế lực Chơ Vấn Trác. Khi đó có người khuyên Phùng Án làm vua ở Quảng Đông, tức là trực tiếp độc lập. Nhưng Phùng Án trả lời rằng ở Quảng Tây và Quảng Đông, tất cả người lãnh đạo của địa phương đều là người tổng tộc tôi đã có nhiều tài sản và mỹ nhân. Ở trên thế giới này ít người có thể phú quý bằng với tôi luôn luôn lo sợ tôi sẽ mất đi cơ nghiệp của tổ tiên, làm sao mà tôi cùng muốn làm vua nữa. Kết quả là Phùng Án hợp tác với nhà Tần. Từ khi đó có nhiều người tổng tộc của Phùng Án đi làm quan ở triều đình nhà Tần. Đó là một quá trình bị Hán hóa, cũng là một quá trình hao mòn sức sống của làng xã. Tại vì khi nhà Tần hợp tác với Hồ Phùng là vì sự thống trị của nhà Tần Chơ Vấn Trác, đến khi Vấn Trác rồi thì không cần hợp tác nữa. Năm 695, vua Tắc Thiên làm hoàng đế của chính quyền Trung Nguyên quyết định giảm các thế lực địa phương, nâng cao quyền lợi của chính quyền Trung Ân, cho nên đưa quân đến Quảng Đông. Cuối cùng thế lực gia tộc Hồ Phùng bị tiêu diệt. Thế sau đó gia tộc Hồ Phùng vẫn có sự ảnh hưởng nữa không? Vẫn có một chút. Tại vì khi Hồ Phùng bị tiêu diệt, có một con bé bị bắt chỉ có 11 tuổi và bị Thiến đưa đi hoàng cung làm thái giám và thay đổi tên thành Cao Lực Sĩ. Và sau khi trưởng thành, Cao Lực Sĩ được Tần Huyền Tông trọng dụng. Tần Huyền Tông chính là hoàng đế sùng hành Dân Quý Phi, và Dân Quý Phi chính là do Cao Lực Sĩ giới thiệu cho Tần Huyền Tông. Cho nên nếu muốn quay phim về câu chuyện của Dân Quý Phi và Tần Huyền Tông, Cao Lực Sĩ là một vai trò không thể thiếu, và Cao Lực Sĩ chính là một con cháu của Tiền Phu Nhân. Các bạn có thấy không? Tiền Phu Nhân là một nữ thủ lĩnh của dân tộc Lý, kết hôn với một thái thú người Hán Phùng Bảo, và con cháu của họ trở thành thái giám. Câu chuyện này có thể báo cho mình cái gì? Sự Hán hóa là một quá trình có hai chiều. Một chiều là thủ lĩnh địa phương hợp tác với chính quyền Trung Nguyên, lợi ích là không cần trực tiếp đi chiến tranh với chính quyền Trung Nguyên, và thậm chí có thể tiếp thu nhiều tài nguyên từ chính quyền Trung Nguyên, tại vì người tổng tộc có thể đi làm quan ở triều đình Trung Nguyên. Và vì vậy sau đó thì không chỉ là một hào tộc ở một địa phương nho nhỏ thôi. Và đối với chính quyền Trung Nguyên cũng có nhiều lợi ích. Nó không chỉ là có thể nhờ một thế lực địa phương đi đàn áp các thế lực khác ở bản xứ. Tiền Phu Nhân chính là có mang quân đi đàn áp các bộ lạc dân tộc Lý ở Quảng Đông. Thậm chí chính quyền Trung Nguyên có thể tận dụng thế lực địa phương đó đi đánh đối thủ ở bên khác. Phùng Án chính là từng có mang quân theo dõi hoàng đế của chính quyền Trung Nguyên đi chiến tranh ở Đông Bắc. Và trong quá trình hai chiều này, lịch sử Trung Quốc đã báo cho mình rồi, thế lực Trung Nguyên sẽ càng ngày càng mạnh mẽ, tại vì nó có thể tận dụng tài nguyên nhiều hơn, từ lãnh thổ nhiều hơn. Còn thế lực địa phương chỉ có thể tận dụng tài nguyên từ một địa phương nho nhỏ thôi, và thế lực địa phương phải phục vụ cho chính quyền Trung Nguyên, cho nên sẽ dần dần hao mòn tài nguyên của địa phương. Và người tổng tộc đều đi làm quan ở chính quyền Trung Nguyên rồi, cho nên sẽ dần dần mất đi sự liên kết với người bản xứ, đặc biệt là khoảng kết
giữa Quảng Đông và Trung Nguyên đã xa thế. Đến khi thế lực Trung Nguyên đã mạnh mẽ rồi, nó chắc chắn sẽ giảm cấp thế lực địa phương. Tại vì nó luôn luôn lo sợ thế lực địa phương sẽ trưởng thành, cho nên nó sẽ giảm cấp thế lực địa phương khi mình đang có ưu thế. Sau khi thế lực địa phương bị tiêu diệt rồi, cũng là thời điểm sự Hán hóa làm xong rồi. Tại vì sau khi đó, chính quyền Trung Nguyên có thể trực tiếp bổ nhiệm quan lại thống trị địa phương. Nói đến đây, các bạn có biết sự Hán hóa ý là sao không? Theo tôi, ngày mà bị Hán hóa ý là có thể do chính phủ trực tiếp bổ nhiệm quan lại, trực tiếp thống trị, không cần hợp tác với thủ lĩnh địa phương nữa. Các bạn thân mến, có lẽ nhắc đến Hán hóa thì sẽ có nhiều người nghĩ rằng ý là tiếp thu văn hóa Hán. Theo tôi, chỉ là một phần thôi. Bây giờ nếu có ai đi du học ở Trung Quốc, họ tiếng Trung, sách giáo khoa của bạn chắc chắn có tiêu đề là học Hán ngữ, ý là tiếng Hán. Và các bạn muốn học phát âm thì phải học Hán ngữ phiên âm, tức là cách chính tả của tiếng Hán. Mời các bạn chú ý, bạn học tiếng Trung, ý là học tiếng phổ thông, không phải là học tiếng Quảng Đông, tiếng Triều Châu, tiếng Khách Gia vân vân. Tiếng phổ thông là bằng với tiếng Hán. Thế các bạn có biết dùng tiêu chuẩn nhất của tiếng phổ thông là ở đâu không? Là ở một địa phương rất nhỏ là huyện Loan Bình ở Hà Bắc, ở bên cạnh Bắc Kinh. Dân số của huyện Loan Bình chỉ có 190.000 người, nhưng 67% là người Mãn Châu, không phải là người Hán. Ý là sao? Ý là dùng tiếng Hán của người Mãn là dùng tiếng Hán tiêu chuẩn nhất. Người Mãn nói tiếng Hán là tiêu chuẩn hơn người Hán. Thế người Mãn có bị Hán hóa rồi hay là sao? Tôi tin rằng các bạn đều đã biết rằng người Mãn là bắt nguồn từ Mãn Châu, một khu vực ở Đông Bắc Trung Quốc. Và người Mãn cũng được gọi là Kỳ Dân. Tại vì nhà Thanh có một chế độ Bắc Kỳ, tôi từng có làm video giải thích điều đó, các bạn có thể đi coi. Tại vì ngày xưa người Mãn có nhiều bộ lạc nhưng không có một quốc gia thống nhất. Và đến khi nó nhí cấp xích thống nhất các bộ lạc thì phân chia tất cả bộ lạc thành 8 đơn vị. Một đơn vị là một kỳ. Một kỳ có một hoàng tử lãnh đạo. Chế độ này gọi là chế độ Bắc Kỳ. Từ khi đó, người Mãn được gọi là kỳ nhân, tức là người mà được quản lý trong đơn vị kỳ. Khi nhà Thanh chinh phủ Trung Quốc có nhiều tướng quân hay là người có tài, nếu họ đầu hàng cho nhà Thanh thì nhà Thanh sẽ đăng ký họ trở thành kỳ dân. Đó là một sự tương thần, tức là một người Hán có thể trở thành một người Mãn là một sự quang vinh. Thế người Mãn và người Hán có gì khác biệt? Tất nhiên khi bắt đầu văn hóa có khác biệt, người Mãn nói tiếng Mãn, người Hán nói tiếng Hán. Nhưng sau khi trải qua 100 năm, người Mãn đã không thể nói tiếng Mãn rồi. Họ chỉ nói được tiếng Hán, tức là tiếng phổ thông bây giờ. Tiếng phổ thông là kết quả của tiếng Hán bị Mãn hóa, nhưng cách quản lý của họ có nhiều khác biệt. Người Hán đi kiến cáo huyện lệnh có thể trực tiếp xử lý và phán quyết, nhưng đối với người Mãn phải giao cho cơ cấu đặc biệt để xử lý, tại vì chỉ có người Mãn có thể xử lý người Mãn, và huyện lệnh cũng không thể trực tiếp quản lý người Mãn. Chỉ có người lãnh đạo của đơn vị kỳ, gọi là kỳ chủ, thông thường là hoàng đế hay là hoàng tử, mới có tư cách quản lý người Mãn. Thế người Mãn và người Hán có gì khác biệt? Đều là nói tiếng Hán, sự khác biệt chỉ là người Hán có thể do quan lại trực tiếp thống trị, nhưng người Mãn không thể. Thì cũng có dân tộc khác không? Có. Người Mông Cổ họ cũng không thể do quan lại trực tiếp thống trị, họ là do quý tộc Mông Cổ thống trị. Người Hội là người theo đạo Hội, họ cũng là nói tiếng Hán, không có một ngôn ngữ nào gọi là tiếng Hội. Nhưng người Hội là do thủ lĩnh của mình quản lý, tức là bậc thầy đạo Hội. Ở Trung Quốc gọi là môn hoàng. Người Tây Tạng tôi không cần giải thích thêm nữa, họ là do Dalai Lama quản lý. Cũng có một điều là người Hán có thể trở thành người Mãn, người Mãn cũng có thể trở thành người Hán. Các bạn có biết Tôn Sĩ Nhị không? Chính là ông này mang quân đến Việt Nam, sau đó bị Quang Trung Hoàng đế đánh bại. Tôn Sĩ Nhị vốn là người Hán, nhưng sau đó được Hoàng đế người Mãn đăng ký thành kỳ dân. Nhưng sau khi Tôn Sĩ Nhị qua đời, Hoàng đế người Mãn cảm thấy Tôn Sĩ Nhị phải phụ trách với sự thất bại ở Việt Nam, cho nên hộ khẩu kỳ dân của công cháu của Tôn Sĩ Nhị bị xóa bỏ, từ người Mãn trở thành người Hán.
Nói đến đây, có lẽ sẽ có người nói rằng đó là vì người Mãn là người thống trị cố ý phân biệt với người Hán. Thế tôi muốn trả lời rằng người Mãn thống trị người Hán là do quan lại trực tiếp thống trị. Thế có gì khác biệt với vương triều người Hán? Không có. Tình hình không phải là nếu người Hán xây dựng một vương triều của mình thì sẽ để người Hán bầu cử người lãnh đạo của mình ở làng xã. Không phải. Dù ai thống trị người Hán đều là do quan lại trực tiếp thống trị. Và theo tôi, đó sẽ mang lại một kiểu chủ nghĩa thực dân. Các bạn thân mến, khi chính quyền Trung ương thống trị những khu vực biên cương, tất nhiên sẽ áp dụng một cách quản lý có kiểu chủ nghĩa thực dân. Nhưng sau khi những khu vực bị Hán hóa rồi, cách quản lý của họ vẫn có một kiểu chủ nghĩa thực dân. Tại vì đó có một đặc trưng là chỉ tận dụng nhưng không phát triển tài nguyên của địa phương. Khi một khu vực bị Hán hóa rồi, ý là hoàng đế có thể trực tiếp bổ nhiệm quan lại thống trị. Đối với quan lại trong đa số trường hợp, triều đình có quy định quan lại địa phương không thể là người bản xứ và chỉ có thể làm 3 năm, tức là sau khi 3 năm phải đi chỗ khác làm quan. Chế độ này là vì đề phòng quan lại bản xứ câu kết với người bản xứ để lừa đảo triều đình, cũng là một động cơ hợp lý. Nhưng trên thực tế, quan lại địa phương không có lý do đi phát triển địa phương nữa, tại vì không phải là quê hương của mình và sau khi làm 3 năm rồi thì sẽ phải đi chỗ khác. Cho nên tâm lý phổ biến của họ là tôi không cần làm gì cả để tránh sự phiền phức. Tại vì nếu tạo ra một vấn đề gì đó, tôi sẽ không được thăng chức. Đối với triều đình cũng không có động cơ đi phát triển địa phương. Chỉ cần địa phương không có phản bội, không có khởi nghĩa, không có người chết đói, có người tốn thuế thì đủ rồi. Thậm chí triều đình không thích quan lại địa phương phát triển địa phương. Tại vì trải qua 3 năm thì sẽ có một quan lại mới thay thế quan lại cũ ở địa phương. Thế quan lại mới chắc chắn sẽ không biết làm thế nào để tiếp tục quy hoạch của quan lại cũ, cho nên phải làm phiền triều đình để sắp xếp. Cho nên trong tiếng Trung có một câu cười là không làm không sai, làm nhiều làm sai. Đó chính là một kinh nghiệm tinh hoa từ Đông Lan trong quan trường Trung Hoa. Thì người dân nghĩ sao? Các bạn có biết khi nhà Thanh thay thế nhà Minh là như thế nào không? Năm 1690 có một người triều Minh gọi là Trần Đức Phủ viết ra một cuốn sách có tên là Vạn lịch giá huệ biên. Vạn lịch là niên hiệu của hoàng đế. Đó là một cuốn sách chuyên môn siêu tập các câu chuyện dân gian. Trong lời nói đầu, Trần Đức Phủ có viết rằng tôi rất may mắn có thể sinh ra trong một thời đại giống như dưới sự thống trị của Nhiêu Thuấn. Nhiêu và Thuấn là hai nhà vua thành minh nhất trong lịch sử Trung Quốc. Tuy nhiên tôi không giàu có, nhưng tôi có thể ca hát sự thái bình bây giờ đều là câu chuyện tốt đẹp. Giống với người Trung Quốc bây giờ, Trần Đức Phủ cũng tin rằng mình đang sinh sống trong một thời đại thái bình. Nhưng 8 năm sau, sự khởi nghĩa bùng nổ ở khắp nơi. 17 năm sau nữa, nhà Thanh thay thế nhà Minh. Trong quá trình này, 40% dân số bị mất đi. Tại vì đối với người Trung Quốc ngày xưa, họ không yêu cầu có sự phát triển, miễn là có thể sống sót thì được rồi. Cho nên triều đình, quan lại, người dân đều chỉ yêu cầu có một tình hình ổn định thì mãn nguyện rồi, không có vấn đề xảy ra thì đủ rồi. Nhưng sự thật là không phải là không có vấn đề mà chỉ là không có báo cáo của vấn đề thôi. Và khi người Mãn chinh phục Trung Quốc, họ chỉ gặp chống cự mạnh liệt ở những khu vực là chưa bị hoàn toàn Hán hóa. Tại vì chưa bị hoàn toàn Hán hóa ý là không hoàn toàn phải dựa vào quan lại quản lý. Người dân vẫn có năng lực tự trị, vẫn biết phải bảo hộ bản thân mình, vẫn biết phải phát triển bản thân mình, vẫn gìn giữ một sức sống của làng xã. Đó chính là vì sao tôi nói rằng cách quản lý của đế quốc Trung Quốc có một kiểu chủ nghĩa thực dân và sẽ hao mòn sức sống của làng xã. Nhưng mà ý của tôi không phải là tiếp thu văn hóa Hán chỉ có tính tiêu cực, cũng có tính tích cực. Chủ yếu là có thể tổ chức các làng xã, tạo nên một bộ máy nhà nước thống nhất. Thế chi tiết trong đó là như thế nào? Tất nhiên xin để tôi dành cho video tiếp theo. Cảm ơn các bạn theo dõi kênh của tôi. Và nếu có thể xin donate cho tôi. Cảm ơn các bạn. Mình hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye bye.